Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 42, trở về từ đảo Sương Mù, La Phong đã đạt được phần thưởng vô cùng hậu hĩnh. Và cuối cùng, sau khi trao đổi thành công với Gồng, anh ta cũng có được thứ mình muốn, đó chính là một chiếc phi cơ cùng trang phục hắc thần. Không chỉ vậy, với sự lựa chọn của mình, La Phong còn trở thành giám sát xứ ở khu vực Giang Nam, nơi mà gia đình cùng với những người thân của hắn đang sinh sống. Và cuối cùng, sau khi trao đổi với Gồng, La Phong cũng đi ra và được dẫn tới nơi để nhận phi cơ chiến đấu cùng trang phục hắc thần. Nhìn chiếc phi cơ chiến đấu trước mắt, La Phong không khỏi sung sướng. Sau khi bước vào, một cô trợ lý ảo liền xuất hiện và hướng dẫn La Phong về cách sử dụng phi cơ chiến đấu. Cùng với đó, một chiếc vali chứa trang phục hắc thần cùng một vài thứ lấy được từ chỗ của Hồng cũng xuất hiện. Thế nhưng, La Phong không mở nó ra ngay. Cuối cùng, hắn lập tức phóng thẳng phi cơ và trở về trại huấn luyện tinh Anh. Trở về phòng, sau khi mở vali ra, nhìn trang phục hắc thần trước mắt, La Phong vô cùng vui sướng. Ngay sau đó, dưới sự hướng dẫn của một cô nàng trợ lý ảo, La Phong đã lập tức hiểu được cách sử dụng của trang phục hắc thần cùng với phi cơ chiến đấu. Cầm trang phục hắc thần ngắm nghía một hồi, La Phong liền lấy bao tay và đeo vào. Rất nhanh, chỉ cần một động tác nhỏ, bao tay kia đã liền ăn khớp với cánh tay của La Phong. Không chỉ vậy, trên cơ thể của La Phong lúc này cũng dần dần biến đổi, cơn đau âm ỉ cũng không ngừng truyền tới. Từ sâu trong cơ thể, trái tim cũng đang đập mạnh mẽ và dồn dập. Và cuối cùng, sau khi biến hóa trên cơ thể biến mất, cũng là lúc La Phong thành công kết nối bản thân mình với trang phục hắc thần. Vào trong phi cơ chiến đấu, La Phong phóng thẳng từ hướng khu hoang dã. Mục tiêu của hắn bây giờ chính là hoàn thành nhiệm vụ và lấy được danh hiệu chiến thần cao cấp. Rất nhanh, La Phong đã tới được nơi mình cần. Mở khoang sau của phi cơ, La Phong lập tức từ không trung lao xuống, lộn vài vòng trong không trung, cảm nhận bầu không khí trong lành. Sau đó, từ trên cơ thể La Phong cũng dần có chút biến đổi. Lúc này, trang phục hắc thần cũng lập tức bao trùm lên cơ thể của hắn. Trong bộ dạng ngầu loi, La Phong hướng thẳng tới đám quái thú cấp thấp và tiêu diệt bọn chúng vô cùng nhanh gọn. Vút đi nhanh trong không trung, tới cuối cùng, La Phong cũng gặp được quái thú mục tiêu của mình, đó chính là một con quái thú cấp lãnh chúa cao cấp. Có thể nói, hiện tại La Phong muốn chiến thắng được nó cũng là rất khó khăn. Điều này cũng bởi vì con khủng long kia vô cùng mạnh mẽ. Từ trong miệng của nó, một luồng ánh sáng chói lóa cũng lập tức phóng thẳng về phía La Phong. Trong tiếng gào thét của nó, cả thành phố lúc này cũng bị đắm chìm trong khói bụi. Chiến đấu giữa La Phong với nó vô cùng kịch liệt. Thế nhưng tới cuối cùng, với sức mạnh của mình, La Phong cũng lấy được mạng của nó và hoàn thành được mục tiêu đầu tiên. Tiếp theo, sau khi hạ gục được mục tiêu đầu tiên, mục tiêu tiếp theo của La Phong chính là một con kim cương viên, quái thú lãnh chúa cao cấp. Và cũng giống như con khủng long kia, bằng vào sức mạnh tuyệt đối, La Phong sau đó liền hạ gục nó thành công. Cuối cùng, sau khi hoàn thành hai mục tiêu, La Phong liền trở về nhận huy hiệu chiến thần cao cấp. Cũng trong lúc này, ở tại một nơi gần đó, đồng đội của La Phong cũng đang trong hành trình đi săn quái thú. Khi nhận được tín hiệu của La Phong, cô gái ở cùng nơi ở với hắn có chút bực bội. Lần này, hắn ta đi mà còn không gặp nhau một lần cuối. Còn đối thủ cũ của La Phong, sau khi biết tin hắn ta rời đi, ánh mắt nhìn về phương xa, anh chàng kia có chút tiếc nuối, có một đối thủ như La Phong quả thật là vô cùng hiếm thấy. Quay trở lại với La Phong, sau khi trở về từ khu hoang dã, La Phong đã lập tức tới giao nộp hai con quái thú. Không chỉ vậy, nhờ có hai con quái thú cấp lãnh chúa cao cấp này, La Phong cũng được vào quán trả cho thủ lao khá lớn. Và cuối cùng, hắn cũng nhận được huy hiệu chiến thần cao cấp. Cũng từ đây, La Phong chính thức gia nhập chiến thần cung. Không chỉ vậy, hắn còn nhận được một chiếc mũ. Khi đổi chiếc mũ này vào, La Phong có thể tìm được bất kỳ nơi nào trên trái đất. Hơn thế, nó còn cho La Phong biết được những thứ về chiến thần cung và nhiều vấn đề mà trước giờ La Phong chưa từng biết đến. Sau cùng, khi mọi thứ ổn thỏa, đi lên phi cơ chiến đấu, trong bước đi chậm rãi, La Phong cũng chào tạm biệt mọi người và trở về căn cứ Giang Nam. Thời gian trôi qua, cuối cùng, khung cảnh quen thuộc cũng ập vào mắt của La Phong. Trước mắt của hắn chính là ngôi nhà của mình, ở nơi đó mọi người đã chờ hắn từ rất lâu. Trong không khí vui mừng, La Phong không kìm được sự vui sướng mà lao tới ôm chầm lấy cha mẹ cùng anh trai của mình. Và sau khi trở về, vào trong căn phòng quen thuộc, La Phong cũng cùng với mọi người ăn uống vô cùng vui vẻ và hạnh phúc. Ngày hôm sau, trên chiếc phi cơ của mình, La Phong cũng phóng thẳng đến cực hạn võ quán cơ sở Giang Nam. Khi tới đây, La Phong gặp lại những người cũ, bọn họ cùng nhau trò chuyện vô cùng vui vẻ. Thật không ngờ, La Phong mới 19 tuổi đã trở thành giám sát xứ, ai mà có thể ngờ được cơ chứ. Và cứ như vậy, cuộc hội ngộ diễn ra trong niềm hân hoan và chào đón của tất cả mọi người. Đến đây thì hết tập 43 thôn phệ tinh không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.